Hồi cuối. Hiện tại thì tôi đang chiếu cái hồi trực tiếp từ khách sạn. Đây là khu du lịch nổi tiếng của Nhật đã diễn ra hội nghị G7 tháng 5 vừa rồi. Thì mỗi ngày buổi tối khoảng 5 phút thì bán pháo hoa. Ô, cảm ơn bạn. Và kết thúc.